có lên tặng vàng trong ngày cưới. Xin mến chào quý vị. Tặng vàng trong ngày cưới. Việc này khá phổ biến ở các đám cưới trên mọi miền Tổ quốc Việt Nam. Việc này tuy không gọi là phong tục, nhưng nó mang nhiều ý nghĩa khác nhau. Thứ nhất là thể hiện điều kiện vật chất, khả năng tài chính của người tặng. Thứ hai là có hàm ý muốn giúp đôi dâu rể có chút vốn ban đầu khi bước vào cuộc sống gia đình. Thứ ba, thể hiện mối quan hệ thân thiết của ông bà, của cha mẹ, anh chị em, cô dì chú bác, bạn bè hoặc đồng nghiệp. Nhưng đằng sau đó là những vấn đề nảy sinh xung quanh việc tưởng chừng như rất ý nghĩa này. Thợ ảnh tôi xin có một số dẫn chứng để quý vị cùng tham khảo. Dĩ nhiên, đây là quan điểm của riêng tôi. Có thể đúng với những người đồng quan điểm, cũng có thể không đúng với những người khác quan điểm. Và quan điểm của mọi người như thế nào thì sau khi xem video này, vui lòng comment dưới phần bình luận để chúng ta cùng tham khảo mọi người nhé. Trong video này, thợ ảnh tôi xin chia ra 3 khía cạnh. Khía cạnh thứ nhất, người tặng là ông bà, cha mẹ, anh chị em ruột. Khía cạnh thứ hai, người tặng là cô dì, chú bác hoặc bạn bè. Khía cạnh thứ ba là tình đồng nghiệp. Vậy ai là lên tặng và ai là người không lên tặng? Với khía cạnh thứ nhất, đó là ông bà, là cha mẹ, là anh chị em ruột, mà có điều kiện thì cứ thoải mái. Vì đã là người một nhà thì chẳng mấy ai so đo về việc này cả. Sành tay xuống cẳng chân, chẳng đi đâu mà thiệt. Cứ có điều kiện là cứ thực hiện thôi. Ở khía cạnh thứ hai là cô dì, chú bác hoặc bạn bè. Vì tất cả chúng ta đều hiểu rằng việc trao tặng này nếu không ở một góc độ người một nhà thì thực chất nó là một món nợ đồng lần. Khi trao đi là để nhận lại. Ví dụ là cô dì chú bác là người tặng. Tôi lấy một ví dụ cụ thể. Một người dì của cô dâu lên tặng một chỉ vàng. Và chỉ vàng đó thông thường sẽ thuộc quyền sở hữu của cô dâu, chú rể. Nhưng một ngày nào đó, khi con của người dì xây dựng gia đình, thì bố mẹ của cô dâu sẽ phải là người lo để trả cái chỉ vàng kia mà ngày cưới của con mình người dì đã tặng. Vấn đề ở chỗ, nếu tất cả thuộc gia đình khá giả thì không sao. Việc này chỉ nhỏ như cái hắt hơi mà thôi. Nhưng khổ lỗi, gia đình của người dì thuộc hàng khá giả, còn gia đình của cô dâu lại thuộc gia đình có kinh tế bình thường. Việc có thể mua được chỉ vàng đôi khi người cha, người mẹ còn phải chạy vạy đi vay mới có được. Vậy trong trường hợp này, việc trao tặng kia vô hình chung lại là một món nợ cho bố mẹ của cô dâu. Tương tự như vậy, nếu hai nhà của cô dâu có tới 5, 6 hoặc có tới 10 mấy người, đó là cô, là bác, là chú, là dì, là cậu, vân vân. Mỗi người lên tặng cháu mình một chỉ vàng. Là đương nhiên bố mẹ của cô dâu tự nhiên mang nợ hàng cây vàng. Và với một gia đình bình thường thì chắc chắn số tiền không nhỏ đổ lên đầu. Tự nhiên thấy tự hào một chút, nhưng nặng một lỗi là lo trả nợ kéo dài. Và đương nhiên nếu cô dì chú bác hoặc cậu mợ kia có hào phóng, mang suy nghĩ cho đi không cần nhận lại đi chăng nữa, và họ biết rằng gia đình cô dâu sẽ không có khả năng trả món nợ này, mà vẫn hào phóng trao tặng mang một ý nghĩa, thành ý là giúp đỡ gia đình cô dâu, thì ở một góc độ sâu thẳm nào đó trong lòng cũng làm bố mẹ của cô dâu có một lỗi ngại ngùng, phải không quý vị? Và việc cho đi không cần nhận lại ở xã hội hiện nay, thợ ảnh tôi dự đoán chắc ít người có cái suy nghĩ đó. Khía cạnh thứ hai, thợ ảnh muốn đề cập đến đó là bạn bè trao vàng cho nhau. Trên thực tế, ở trường hợp này, trong các ngày cưới ta gặp không nhiều. Nhưng khi tác nghiệp, thợ ảnh tôi thỉnh thoảng vẫn thấy có một số đám, những người bạn của cô dâu lên trao tặng vàng.
Với góc độ này thì chắc chắn ta ngầm hiểu một điều, việc trao vàng thực chất là cho vay hoặc trả nợ. Có nghĩa là người bạn này đã đi lấy chồng và trước đó cô dâu đã từng trao cho người bạn đó một số lượng nào đó. Thì việc trao vàng hôm nay, nôm na ta gọi là trả nợ. Còn nếu người bạn đó chưa lấy chồng thì việc trao quà hôm nay ta gọi là cho vay. Nhìn vậy thôi, nhưng ở góc độ này có rất nhiều vấn đề xảy ra quý vị nhé. Vấn đề thứ nhất là việc bạn bè trao vàng cho nhau là người bạn kia đã lấy chồng cách đây 5-6 năm rồi. Tôi lấy ví dụ khi đó giá vàng chỉ có khoảng 4-5 triệu đồng một chỉ. Nhưng đến nay, giá vàng lên đến hơn 9 triệu đồng một chỉ. Và đây, chúng ta cùng tham khảo trên mạng xã hội này. Đó là có một người đã đưa lên một trang mạng xã hội. Ngày xưa, lúc mình cưới, vàng 36, bạn mừng mình một chỉ. Giờ bạn mình cưới, lúc vàng 8 năm, thì lên mừng bao nhiêu cho hợp lý mọi người nhỉ? Bạn thấy vấn đề chưa? Và ngay sau khi đăng bài đã thu hút rất nhiều những phản hồi của cư dân mạng. Đây không phải là lần đầu tiên tình trạng tranh cãi xoay quanh quy tắc mừng vàng cưới và giá vàng lại tăng vọt. Nhìn chung, các bạn trẻ đều bày tỏ rằng tốt hơn là mọi người lên tuân theo nguyên tắc mừng vàng, tặng vàng, mừng tiền, tặng tiền. Tức là nếu đối phương từng đã tặng bạn vàng cưới hay tiền thì mừng lại họ đúng với món quà đó. Còn trong trường hợp bạn khó khăn để mua vàng thì cần cân nhắc thật kỹ lưỡng trong việc mừng cưới đối phương, nếu không muốn tình cảm đôi bên rạn nứt. Mặt khác, một số ý kiến lại nhận định ai đó tặng vàng cưới là đáng quý, nhưng cũng có thể gây áp lực tài chính ngược lại cho cô dâu, chú rể nếu phải đi mừng cưới đáp lễ sau này. Và có rất nhiều những comment xung quanh việc này. Đi vàng là phải trả vàng, đi tiền là phải trả tiền, đủ tình cảm là không so đo. Còn nếu so đo thì đừng hỏi ý kiến ai cả, vì đã có câu trả lời cho bản thân rồi. Đó, mọi người thấy không? Có rất nhiều những bình luận trái chiều về vấn đề này. Xem đến đây thì mọi người đã nhìn ra vấn đề rồi, phải không nào? Trong nhiều trường hợp, cô dâu chú rể cất cái chỉ vàng đó đi để đợi khi nào bạn mình cưới thì trả lại. Vậy vô hình chung cái chỉ vàng kia chả giúp gì được cho việc hỉ này cả. Nó có mỗi tác dụng là giải quyết khâu oai mà thôi. Thà rằng ta cứ mừng bạn mình một số tiền nhất định nào đó, nhỏ nhỏ thôi, có khi lại giúp bạn mình trang trải cái đám cưới, phải không mọi người? Một vấn đề đặt ra nữa là trong cuộc đời của chúng ta, việc làm ăn lúc nào cũng thuận buồm, xuôi gió. Ví dụ như thời điểm này, chúng ta tổ chức đám cưới, bạn bè chúng ta mừng với số tiền hoặc vật chất có giá trị cao. Nhưng vài năm sau, khi bạn bè của ta lấy vợ, lấy chồng, lại đúng thời điểm công việc của chúng ta gặp thời kỳ khó khăn. Việc lo một số tiền lớn để mừng lại bạn đôi khi lại làm cho chúng ta nỗi lo nhất định. Thậm chí còn phải đi vay để mừng lại. Vấn đề thứ ba tôi đề cập đến là những người không nên tặng vàng, đó là quan hệ đồng nghiệp. Trường hợp khi các bạn hiện đang là cùng một công ty, các bạn đang có mức lương cao và ổn định và chơi với nhau như anh chị em một nhà. Nhưng ai dám chắc 5 đến 7 năm sau các bạn vẫn cùng công tác. Rất có thể chúng ta sẽ chuyển một công ty mới, chuyển một nghề nghiệp mới, chuyển một vùng sinh sống khác. Rồi hầu như ai từng trải đều hiểu một điều là chỉ xa cách vài năm thôi thì cho dù tình đồng nghiệp kia có thân cỡ mấy thì lâu ngày không gặp cũng sẽ dần nhạt phai. Thậm chí còn chẳng liên lạc với nhau nữa. Cuộc đời mà, nào ai nói trước được điều gì đâu. Và khi hôm nay bạn tặng một vật phẩm có giá trị cao cho người bạn đồng nghiệp này, và biết đâu sau này khi bạn cưới, người bạn đồng nghiệp rất thân hôm nay thì tới ngày đó đã lâu không còn liên lạc. Liệu bạn có thấy tiếc cái số tiền hôm nay bạn đã tặng hay không? Và chắc chắn nếu bạn nói là không thì tôi không tin bạn đâu nhé. Vì vậy, theo thợ ảnh tôi thì với mối quan hệ đồng nghiệp, dù thân cỡ mấy thì khi bạn cưới ta cũng không lên mừng với số tiền hoặc hiện vật với giá trị lớn. Hãy đi với một số tiền vừa phải để sau này
bạn xây dựng gia đình rất có thể ở một hoàn cảnh nào đó. Ví dụ như người đồng nghiệp kia đã chuyển đến một tỉnh xa làm việc, hoặc do đường xa cách trở, thì chưa chắc bạn đang mời người bạn này đến tham dự đám cưới của bạn. Và cái số tiền mừng hôm nay cũng có thể bạn chẳng bao giờ lấy lại được. Với góc độ bạn bè hay đồng nghiệp, trong ngày cưới, mời mà người đó có mặt để tham dự đã là một niềm vui vô bờ bến rồi, phải không mọi người? Trên thực tế, một nghi lễ đám cưới cả đôi dâu rể lẫn những bậc sinh thành, hầu như ai cũng muốn đám cưới của mình, của con mình có một lễ cưới thật vui tươi và đầy đủ. Nhưng trong một số khía cạnh, sự đầy đủ lại không mang lại những niềm vui, mà sự đầy đủ đó lại mang những nỗi no về sau. Nên ta cần soi xét lại. Việc trao vàng hoặc cho đi một số tiền lớn có thể mang lại những niềm vui nhất thời, và rất có thể ở một tương lai không xa, niềm vui đó lại chính là gánh nặng cho những người trong cuộc.